Phùng Thiệu Phong lại yêu, nhưng bạn gái lần này là người chưa từng tiết lộ. Từ Nini đến Triệu Lệ Dĩnh, chuyện tình cảm của anh nổi tiếng hơn cả tài năng diễn xuất. Giờ đây, phim mới của anh thất bại thảm hại và các phim truyền hình khác cũng không gây được tiếng vang. Liệu nam diễn viên 46 tuổi này có thể trở lại? Từ Nini đến Triệu Lệ Dĩnh, chuyện tình cảm của nam diễn viên 46 tuổi Phùng Thiệu Phong đang được bàn tán nhiều hơn cả khả năng diễn xuất của anh. Bộ phim mới của anh thất bại thảm hại và không được chú ý, khán giả chỉ quan tâm đến mối quan hệ mới của anh với một ngôi sao mạng 19 tuổi. Với những lời đồn thổi làm lu mờ sự nghiệp, liệu nam diễn viên sành điệu này có thể trở lại với tiền tuyến hay không? Phùng Thiệu Phong lại yêu, nhưng lần này chẳng ai quan tâm. Từ Nini đến Triệu Lệ Dĩnh, chuyện tình cảm của anh nổi tiếng hơn cả tài năng diễn xuất. Giờ đây, phim mới của anh thất bại thảm hại và các phim truyền hình khác cũng không gây được tiếng vang. Liệu nam diễn viên 46 tuổi này có thể trở lại? Vào ngày 29 tháng 4 năm 2023, bộ phim Sau cơn bão công tố sao được công chiếu với sự tham gia của Phùng Thiệu Phong trong vai Hong Jun San, chồng của Siêu Wei, do Wang Lai Kun thủ vai, một người đàn ông giàu có vẻ ngoài hiền lành nhưng xảo quyệt đến từ Lưu Trân. Bộ phim này có một ekip sản xuất danh tiếng, do Elon Musk đạo diễn, người cũng đạo diễn Sau địa ngục sao. Phim được sản xuất bởi Trung tâm Điện ảnh và Truyền hình Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và được quảng bá là bộ phim xét xử tội phạm đầu tiên của Trung Quốc, được quay từ góc nhìn của công tố viên. Kết quả, sau một tháng công chiếu, phim chỉ thu về 60,818 triệu nhân dân tệ. Trong thời đại mà doanh thu phòng vé của một bộ phim hiếm khi vượt quá 1 tỷ nhân dân tệ, con số này về cơ bản tương đương với một thất bại. Một nhà phê bình phim, sau khi xem xong, chỉ đơn giản mô tả nó là nhàm chán và gượng gạo. Lỗi này là của ai? Là do sự bế tắc sáng tạo của đạo diễn Elon Musk, hay là do kịch bản, hay là do diễn xuất tệ của Phùng Thiệu Phong? Không phải tất cả, nhưng ở một mức độ nào đó, tất cả đều có lỗi. Điểm quan trọng nhất là khi bộ phim này ra mắt chẳng ai quan tâm đến diễn xuất của Phùng Thiệu Phong, mọi người đều nghĩ anh ta đã ly hôn với Chao Lia Hinh được 2 năm rồi. Gần đây anh ta có bắt đầu hẹn hò với một người nổi tiếng trên mạng xã hội trẻ hơn mình 19 tuổi không? Đây là tình thế khó xử lớn nhất của Phùng Thiệu Phong hiện nay. Hãy cùng điểm lại lịch sử tình ái của anh ấy từ đầu, bạn sẽ thấy nó lố bịch đến mức nào. Năm 2001, Phùng Thiệu Phong vừa ra mắt và bắt đầu hẹn hò với Su Chi-wen, bạn diễn trong phim Sự trỗi dậy của Phượng Hoàng, trong 2 năm. Năm 2008, khi đang quay phim Mùa xuân giam cầm, anh nảy sinh tình cảm với Adian, nhưng lúc đó cô đã có bạn trai nên mối quan hệ không thành. Năm 2011, Cung điện trở thành hit, và cặp đôi mật ong của anh với Yang Mi gây sốt với những tương tác thường xuyên trên Weibo và chủ đề này đạt 5,8 tỷ lượt xem, nhưng Yang Mi chưa bao giờ thừa nhận điều đó. Năm 2013, khi đang quay phim Hoàng tử Lan Linh, anh thậm chí còn xin đóng cảnh hôn, muốn theo đuổi Ariel Lin, nhưng cô đã phớt lờ anh. Nếu những chuyện này xảy ra với các diễn viên khác, họ cùng lắm chỉ được coi là những diễn viên tận tâm, dễ dàng nhập vai. Nhưng trong trường hợp của Phùng Thiệu Phong, nó trở thành bằng chứng không thể chối cãi rằng anh ta vướng vào scandal mỗi khi đóng phim, từ đó củng cố danh tiếng đào hoa của anh ta. Năm 2012 có thể được coi là điểm sáng đầu tiên trong sự nghiệp tình cảm của anh. Trong quá trình quay phim, Anh muốn ở bên em, anh và Nini đã yêu nhau từ cái nhìn đầu tiên. Mặc dù chênh lệch tuổi tác 10 năm, sự ngọt ngào của họ là không thể phủ nhận. Phùng Thiệu Phong đã công khai mối quan hệ của họ trên Weibo bằng cách đăng một bức ảnh cả hai nắm tay nhau, và mọi người đều nghĩ rằng họ sẽ trở thành một cặp. Trong 3 năm, họ thể hiện tình yêu của mình, cùng nhau đóng phim và tham dự các sự kiện. Tuy nhiên, họ đã chia tay vào năm 2015 với lý do là dành quá nhiều thời gian xa nhau và những ưu tiên nghề nghiệp khác nhau. Thông báo chia tay của họ khá lịch sự, Phùng Thiệu Phong bảo anh biến đi và mèo của Nini cũng bảo anh biến đi. Điều này sau đó đã trở thành một hình mẫu trong ngành quan hệ công chúng. Trước khi cuộc chia tay lắng xuống, anh ấy đã bị chụp ảnh nắm tay Lin Yun khi đi mua sắm trong dịp Tết Nguyên đán năm 2016. Lin Yun kém anh ấy 18 tuổi, và chuyện này đã gây xôn xao dư luận, nhưng cả hai đều không thừa nhận, và cuối cùng nó cũng lắng xuống. Tiếp theo là Triệu Lệ Dĩnh, họ cùng đóng phim Tôn Ngộ 03 năm 2016 và chuyện tình lãng mạn trên màn ảnh đã nảy nở thành tình yêu ngoài đời thực. Ngày 16 tháng 10 năm 2018, họ chính thức tuyên bố kết hôn, đăng tải giấy chứng nhận kết hôn đúng vào ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh và cô sinh con 2 tháng sau đó. Tốc độ đó ngày nay được gọi là kết hôn chớp nhoáng, sinh con chớp nhoáng. Sau khi kết hôn, hình ảnh của Phùng Thiệu Phong thay đổi hoàn toàn, anh từ một tay chơi trở thành một người chồng tận tụy, luôn nhắc đến vợ con trong các cuộc phỏng vấn. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân này chỉ kéo dài 3 năm, kết thúc bằng ly hôn vào ngày 23 tháng 4 năm 2021. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào diễn xuất, giành được giải thưởng Phi Thiên và có một sự nghiệp thành công rực rỡ. Phùng Thiệu Phong, mặt khác, cũng không hề nhàn rỗi. Năm 2023,
Anh hợp tác với Kinh Thiên trong bộ phim Nữ Phi Tần Quyến Rũ, và trong thời gian quảng bá phim, anh bị chụp ảnh đăng dậy cưỡi ngựa, làm dấy lên tin đồn về một cuộc hôn nhân chóng vánh, điều mà công ty quản lý của anh đã phủ nhận. Cuối năm 2024, anh lại bị chụp ảnh nắm tay một người phụ nữ bí ẩn, đi dạo, mua sắm tại siêu thị và cùng nhau trở về nhà. Người phụ nữ này sau đó được xác định là Chu Lâm Gia, sinh năm 1996, kém anh 19 tuổi. Cô từng là diễn viên và hiện đang làm người có ảnh hưởng trên mạng xã hội với hàng triệu người theo dõi. Vào tháng 2, tháng 6 và tháng 8 năm 2025, các tay săn ảnh thường xuyên chụp ảnh hai người ăn tối, mua sắm và hẹn hò cùng nhau, cho thấy một mối quan hệ ổn định. Toàn bộ chuyện này thật rối ren, cư dân mạng vừa bàn tán vừa chỉ trích, nói rằng gu của Phùng Thiệu Phong đã xuống cấp. Từ Nini và Chao Lia Hinh đến những gương mặt nổi tiếng trên mạng hiện nay, sự khác biệt quá lớn. Thậm chí có người còn nói anh ta là kẻ đào hoa, vì đã có hàng loạt mối quan hệ từ khi ra mắt. Nhưng vấn đề là ở chỗ, ai còn nhớ anh ta đã đóng phim gì? Hãy cùng điểm qua những tác phẩm anh ấy đã thực hiện trong những năm gần đây. Năm 2023, ngoài Cơn bão của công tố viên, còn có Chuyện về chú chó của tôi và Mối tình nồng cháy. Năm 2024, có Chim sẻ phía sau, Hành trình xuyên qua mặt trăng, Dưới bóng kỳ lạ, Pegasus 2, Trong và ngoài hôn nhân và Thương cương lăng. Năm 2025, có Mặt trời treo cao trên bầu trời và phim Chiến trường. Có khá nhiều phim của anh ấy, phải không? Nhưng đâu mới thực sự là tác phẩm tiêu biểu xuất sắc nhất? Phim nào khiến khán giả nhớ đến tài năng diễn xuất của Phùng Thiệu Phong, chứ không phải việc Phùng Thiệu Phong có bạn gái mới? Hát Design là một ví dụ. Khi phim được phát sóng năm 2022, anh vào vai Si Duan, mối tình đầu và cũng là tình yêu đơn phương của Gu Chi Nhiêu. Nhiều năm sau, khi họ gặp lại nhau, anh ta vô cùng khốn khổ, quần áo rách dưới, tóc tai bù xù và đôi mắt lộ rõ vẻ mệt mỏi. Một số khán giả nhận xét rằng diễn xuất của Phùng Thiệu Phong khá tốt, anh ấy đã thể hiện được sự đấu tranh và bất lực khi bị mắc kẹt trong gia đình bất hòa của mình. Tuy nhiên, sự nổi tiếng của bộ phim hoàn toàn tập trung vào Hai Trinh và Tong Yao. Vai diễn nàng dâu ngoại tộc Feng Xiaojin của Hai Trinh được ca ngợi là màn trình diễn xuất sắc nhất của cả bộ phim, trong khi Tong Yao bị chỉ trích vì không thoát khỏi nhân vật Gu Jia. Còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Ở mức tốt nhất, anh ấy chỉ là một diễn viên phụ và sự nổi tiếng của anh ấy thậm chí còn kém hơn cả vai diễn Chan Xiang, một người giàu mới nổi của Trang So Ngân. Cơn bão của công tố viên thậm chí còn tệ hơn. Phim thậm chí không vượt qua được bảng xếp hạng đa bần, với một nhà phê bình phàn nàn Phùng Thiệu Phong không cần phải tự sát, đó chỉ là cướp mộ và nhận hối lộ, đó không phải là tội tử hình. Tại sao anh ta lại phải tự sát? Tôi hoàn toàn không hiểu. Thấy chưa, ngay cả logic trong tính cách nhân vật của anh ta cũng bị soi mói. Ai còn nhớ anh ta diễn xuất tốt như thế nào? Bộ phim truyền hình Tiền Tuyến của đài CCTV phát sóng vào tháng 9 đã nhận được những đánh giá khá tốt. Phùng Thiệu Phong vào vai học giả Xian, một người đàn ông với ý chí sắt đá ẩn sau cặp kính gọng vàng, bình tĩnh chỉnh sửa bản thảo ngay cả khi bị chĩa súng vào người. Truyền thông nhà nước nhận xét rằng anh đã rũ bỏ hình tượng phim cổ trang và sự chuyển mình của anh là kết quả của nhiều năm thử và sai. Tuy nhiên, sự nổi tiếng của bộ phim không kéo dài được lâu, nhanh chóng bị các chương trình mới hơn vượt mặt. Liệu khả năng diễn xuất của anh ấy có tệ không? Không hẳn. Trong cảnh Si Duan xuất hiện trong Shinju, sự lúng túng, chán nản và mặc cảm mà anh ấy cảm thấy khi đoàn tụ với Tong Yao đều được thể hiện qua ánh mắt lảng tránh. Một số khán giả nhận xét diễn xuất của Feng rất xuất sắc, anh ấy truyền tải được sức nặng của cuộc sống qua diễn xuất của mình. Anh ấy có khả năng diễn xuất, nhưng vấn đề là khi khán giả xem anh ấy diễn, điều họ vẫn nghĩ đến là những lời đồn thổi về anh ấy. Đây là quy luật khắc nghiệt của sự chú ý, khi đời tư của một người quá hấp dẫn đến mức có thể viết thành sách, tài năng chuyên môn của họ hoàn toàn bị lu mờ. Sự chú ý của khán giả đổ dồn vào thánh tình nhân Phùng Thiệu Phong, không còn chỗ cho diễn viên Phùng Thiệu Phong. Nếu bạn xem các cuộc thảo luận trực tuyến về anh ấy, 8 trong 10 cuộc thảo luận đều xoay quanh đời sống tình cảm của anh ấy. Nhân viên quản lý bất động sản đã nói đùa, anh ấy đưa Nini theo khi mua nhà, thay thế cô ấy bằng Linh Yun trong quá trình sửa chữa, và giờ thì Triệu Lệ Dĩnh lại là người chuyển đến. Cư dân mạng đặt cho anh biệt danh chú Phong, nghe có vẻ như anh đã qua thời đỉnh cao. Mọi người không nhớ những vai diễn anh từng đóng, nhưng họ nhớ rất rõ các mối quan hệ của anh. Ai cũng sẽ hoảng loạn trong tình huống này. Phùng Thiệu Phong, ở tuổi 46, đang ở trong một tình thế khá khó xử. Nếu anh ấy đóng phim thần tượng, tuổi tác của anh ấy không phù hợp và khán giả sẽ cho rằng anh ấy lố lăng. Nếu anh ấy chuyển sang đóng những vai diễn nghiêm túc của các diễn viên gạo cội, anh ấy sẽ phải cạnh tranh với những nghệ sĩ kỳ cựu. Anh ấy đã thử sức với nhiều vai diễn khác nhau, vai tên đều cáp trong Hôn nhân bên trong bên ngoài, vai phản diện trong Dưới cái lạ và vai học giả trong Tiền Tuyến. Nhưng vấn đề là, mỗi lần anh ấy thử một vai diễn mới, khán giả lại phải làm quen với anh ấy một lần nữa. Và mỗi lần như vậy,
một mối tình lãng mạn mới lại xuất hiện. Tháng 11 năm 2025, các phương tiện truyền thông chụp được hình ảnh Phùng Thiệu Phong đưa con trai Siang Siang đi dạo. Siang Siang nhìn thấy một rào chắn bị đổ và chạy đến dựng lại. Cư dân mạng khen ngợi cách nuôi dạy con của ông và cho rằng ông là một người cha tốt. Tuy nhiên, một số người ngay lập tức đặt câu hỏi mối quan hệ của ông với Châu Linh Chia có phải là thật không? Bạn thấy đấy, ngay cả việc chăm sóc con cái nghiêm túc cũng không thể tách rời khỏi đời sống tình cảm của anh ấy. Điều nguy hiểm nhất đối với một người đàn ông không phải là yêu nhầm người, mà là dành toàn bộ những khoảnh khắc đẹp nhất của cuộc đời cho tình yêu và những thú vui phù phiếm. Chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong trong 20 năm qua còn kịch tính hơn bất kỳ vai diễn nào của anh, nhưng vấn đề là, ngành giải trí là nơi mà tác phẩm tự nói lên tất cả. Cho dù bạn đẹp trai đến đâu hay giỏi diễn xuất trong chuyện tình cảm đến mức nào, nếu bạn không thể tạo ra những tác phẩm chất lượng, khán giả cuối cùng sẽ quên bạn. Tháng 9 năm 2025, bộ phim truyền hình The Frontline được phát sóng với Phùng Thiệu Phong thủ vai Sian. Truyền thông nhà nước bình luận rằng vị thế của anh trong ngành giải trí đã thay đổi. Tháng 10 cùng năm, The Sun Rises giành giải tại Liên hoan phim Venice với Shin Chae-hee đoạt giải nữ diễn viên xuất sắc nhất. Mặc dù Phùng Thiệu Phong không phải là diễn viên chính, nhưng diễn xuất của anh rất đáng khen ngợi. Tháng 11, anh được chụp ảnh đang đi mua sắm cùng con trai và hai cha con dường như rất thân thiết. Có vẻ như cuối cùng anh ấy cũng bắt đầu để công việc và hành động của mình tự nói lên tất cả. Nhưng liệu điều đó có thể che khuất lịch sử 2 thập kỷ đầy những cuộc phiêu lưu tình ái của anh ấy? Ở tuổi 46, Phùng Thiệu Phong vẫn đang cố gắng, vẫn diễn xuất và vẫn được chụp ảnh. Còn khán giả thì sao? Họ chỉ ngồi xem diễn biến câu chuyện trong khi chờ đợi. Họ đang chờ đợi dự án tiếp theo của anh ấy, hay là bạn gái mới của anh ấy.